Toàn cầu 24 giờ qua tiếp tục chứng kiến loạt diễn biến an ninh đáng chú ý. Trong tuyên bố đáng chú ý mới đây, một trong những giáo sĩ có ảnh hưởng lớn nhất Iran vừa ban hành sắc lệnh tôn giáo, kêu gọi thủ tiêu hai nhân vật thù địch số 1 với Tehran, Tổng thống Mỹ Donald Trump và Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu. Giữa màn kịch chính trị và quân sự sục sôi, Campuchia và Thái Lan bước vào giai đoạn đối đầu chưa từng có. Kịch bản tưởng như khó xảy ra đang được giới phân tích đặt lên bàn. Campuchia, với kho vũ khí ngày càng gia tăng nhờ hỗ trợ từ Trung Quốc, có khả năng dùng vũ khí Bắc Kinh nhắm vào Bangkok. Đáng chú ý, Trung Quốc được báo cáo đang đàm phán sâu với Nga, xây dựng các công trình chiến lược khủng hàng tỷ đô la tại Crimea. Mỹ cảnh báo hệ thống chiến đấu chết người Q-Web của Trung Quốc sau xung đột Ấn Độ-Pakistan. Tại Idaro, Mỹ phóng hỏa và phục kích bằng súng trường, ít nhất 2 lính cứu hỏa thiệt mạng. Thái Lan cảnh báo bệnh tay chân miệng bùng phát trong mùa mưa. Cùng theo dõi trong An ninh Thế giới ngay sau đây. Quý vị đang quay trở lại với chương trình An ninh Thế giới trên BNC Now. Mở đầu chương trình sẽ là những tin tức an ninh mới nhất vừa xảy ra trên toàn cầu trong 24 giờ qua. Trong diễn biến mới về tình hình Trung Đông, một trong những giáo sĩ Shiite quyền lực nhất của Iran, Grand Ayatollah Nasser Makarem Shirazi, mới đây đã ban hành một fatwa, sắc lệnh tôn giáo, tuyên bố Tổng thống Mỹ Donald Trump và Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu là kẻ thù của Chúa, đồng thời kêu gọi người Hồi giáo trên toàn thế giới đoàn kết để lật đổ các nhà lãnh đạo này. Trong sắc lệnh được hãng thông tấn MER công bố hôm 29 tháng 6, Ayatollah Makarem viết, bất kỳ cá nhân hay chế độ nào đe dọa lãnh tụ hoặc giới giáo quyền tối cao đều được coi là lãnh chúa hay Mohammad, tức kẻ gây chiến với Chúa. Theo luật Hồi giáo của Iran, Mohammad là tội danh nghiêm trọng có thể dẫn đến hình phạt tử hình, đóng đinh, cắt cụt chi hoặc lưu đày. Sắc lệnh của ông Makarem cũng tuyên bố mọi hình thức hợp tác hoặc hỗ trợ cho những kẻ thù của người Hồi giáo hoặc các quốc gia Hồi giáo đều bị nghiêm cấm. Tất cả người Hồi giáo trên thế giới phải khiến những kẻ thù này hối hận vì lời nói và hành động sai trái của họ. Sắc lệnh của ông Makarem được ban hành sau khi cuộc xung đột kéo dài 12 ngày giữa Israel và Iran bùng phát hôm 13 tháng 6, làm dấy lên lo ngại về sự gia tăng tính chất tôn giáo và cực đoan hóa trong đối đầu Iran, Israel, Mỹ khi các lãnh đạo chính trị nay cũng trở thành mục tiêu công khai của giới giáo quyền Iran. Trong khi đó, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu ngày 29 tháng 6 tuyên bố chiến dịch của Israel nhằm vào Iran đã mở ra những khả năng rộng lớn trong khu vực, đồng thời nhấn mạnh rằng việc giải cứu các con tin còn bị giam giữ tại Gaza là ưu tiên hàng đầu của chính phủ. Ông Netanyahu nói trong chuyến thăm một cơ sở của cơ quan an ninh nội địa Shin Bet ở miền Nam Israel rằng trước hết chúng ta cần giải cứu các con tin. Tất nhiên chúng ta cũng sẽ phải giải quyết vấn đề Gaza để đánh bại Hamas, nhưng tôi tin rằng chúng ta sẽ đạt được cả hai nhiệm vụ. Phát biểu của ông được các hãng truyền thông Israel hiểu là dấu hiệu cho thấy chính phủ đang nghiêng về việc đạt được thỏa thuận đưa 50 con tin còn lại tại Gaza về nước, trong bối cảnh Mỹ ngày càng gây sức ép nhằm chấm dứt chiến sự, đồng thời xúc tiến kế hoạch bình thường hóa quan hệ giữa Israel và các quốc gia Ả Rập trong khu vực, đặc biệt là Ả Rập Xê Út và Syria. Tối cùng ngày, ông Netanyahu đã chủ trì một cuộc họp nội các an ninh cấp cao tại trụ sở Bộ Tư lệnh miền Nam của lực lượng phòng vệ Israel ở Beersheba để thảo luận về tình hình ở Gaza và tiến trình đàm phán con tin. Tuy nhiên, theo truyền thông Do Thái, cuộc họp đã kết thúc mà không có quyết định cụ thể nào được đưa ra và các cuộc thảo luận sẽ tiếp tục vào ngày 30 tháng 6. Một nhà ngoại giao Ả Rập tiết lộ với Times of Israel rằng các nhà hòa giải khu vực đã hy vọng Israel sẽ cử một phái đoàn đến Cairo để tham dự các cuộc đàm phán tiếp theo về con tin và ngừng bắn. Căng thẳng ngoại giao giữa Iran và Azerbaijan tiếp tục leo thang khi Tổng thống Iran Masoud Pezeshkian chính thức đề nghị Azerbaijan điều tra khả năng không phận nước này đã được Israel sử dụng để tiến hành các cuộc không kích nhằm vào Iran. Theo trang quân sự Ava Pro, trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Azerbaijan Ilham Aliyev, ông Pezeshkian bày tỏ lo ngại trước các thông tin lan truyền trên truyền thông quốc tế, cho rằng các máy bay không người lái của Israel có thể đã xâm nhập không phận Iran từ hướng Azerbaijan trong chiến dịch quân sự kéo dài 12 ngày mà Tel Aviv khởi động hôm 13 tháng 6 vừa qua. Đáp lại, Tổng thống Ilham Aliyev bác bỏ hoàn toàn các cáo buộc, khẳng định Azerbaijan luôn tôn trọng chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Iran, người anh em láng giềng thân thiện. Ông nhấn mạnh, Ba Cư kiểm soát tuyệt đối không phận quốc gia và không cho phép sử dụng lãnh thổ cho bất kỳ hành động quân sự nào chống lại Iran.
Lãnh đạo Azerbaijan cũng nhắc lại việc nước này là một trong những quốc gia đầu tiên lên tiếng phản đối chiến dịch không kích của Israel nhắm vào các cơ sở hạt nhân và quân sự của Iran ngay từ khi chiến dịch mới bắt đầu. Ông Aliyev nhấn mạnh chúng tôi không cho phép và cũng không có ý định cho phép không phận mình bị sử dụng cho các hành động như vậy. Tuy nhiên, phía Tehran tiếp tục bày tỏ quan ngại trước nguy cơ Israel sử dụng không phận của các quốc gia láng giềng, trong đó có Azerbaijan, để tiến hành các cuộc tấn công. Theo nguồn tin từ BBC, Iran có bằng chứng cho thấy một số máy bay không người lái của Israel đã xâm nhập từ phía biển Caspi, làm dấy lên nghi ngờ về việc Israel có thể đã sử dụng hành lang bay qua lãnh thổ Azerbaijan. Căng thẳng Iran-Azerbaijan vốn âm ỉ từ nhiều năm nay. Sau cuộc chiến Nagorno-Karabakh lần thứ hai vào năm 2020, Iran từng nhiều lần chỉ trích Baku vì mối quan hệ hợp tác quân sự ngày càng sâu sắc với Israel, quốc gia cung cấp cho Azerbaijan các loại vũ khí hiện đại, từ UAV đến hệ thống phòng không. Theo Eurasian Times, Israel hiện là một trong những nhà cung cấp quốc phòng chủ lực cho Baku, điều khiến Tehran đặc biệt lo ngại. Trước đó, vào năm 2021, Ngoại trưởng Iran Hossein Amir-Abdollahian từng lên tiếng cảnh báo rằng sự hiện diện của các lực lượng Do Thái tại Azerbaijan đang đẩy khu vực Nam Caucasus vào vòng xoáy căng thẳng và mất ổn định. Liên quan đến điểm nóng Đông Nam Á, trong bối cảnh căng thẳng giữa Thái Lan và Campuchia dọc khu vực biên giới tranh chấp leo thang, một chuyên gia quân sự Trung Quốc cho rằng nếu tình hình chuyển biến thành xung đột vũ trang, Bắc Kinh khó có thể giữ im lặng, đặc biệt khi cả hai quốc gia đều sử dụng vũ khí do Trung Quốc sản xuất. Ông Tống Trung Bình, cựu huấn luyện viên Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA và nhà phân tích quân sự, cho biết vũ khí do Trung Quốc xuất khẩu chủ yếu mang tính chất phòng thủ. Sau khi bàn giao, toàn bộ quyền sở hữu và quyền sử dụng vũ khí đó hoàn toàn thuộc về quốc gia mua. Ông Tống phát biểu, Trung Quốc không muốn chứng kiến hai người bạn truyền thống của mình rơi vào chiến tranh, ngay cả vì tranh chấp lãnh thổ. Bắc Kinh sẽ tìm cách tạo điều kiện cho các cuộc đàm phán và đạt được ngừng bắn. Căng thẳng khu vực Tam Giác Ngọc Lục Bảo, nơi giao nhau giữa biên giới Thái Lan, Campuchia và Lào, đã leo thang từ cuối tháng 5. Mối lo ngại về khả năng xung đột bùng phát gia tăng sau phát ngôn của Chủ tịch Thượng viện Campuchia Hun Sen hôm 27 tháng 6 rằng nước ông có vũ khí có thể vươn tới Bangkok. Ông Tống cho rằng, mặc dù phần lớn hệ thống vũ khí của Campuchia được Trung Quốc cung cấp, chiếm đến 95%, nhưng năng lực tấn công vẫn rất hạn chế. Ông nhận định, Campuchia thiếu máy bay chiến đấu mang tên lửa tầm xa và ngân sách quốc phòng của họ chỉ bằng khoảng 1/10 của Thái Lan. Vũ khí Trung Quốc mà Campuchia sở hữu không thể đe dọa thủ đô Bangkok. Trung Quốc hiện là nhà cung cấp vũ khí lớn nhất của Thái Lan, vượt qua Hoa Kỳ và chiếm khoảng 44% lượng nhập khẩu quốc phòng của Bangkok, theo dữ liệu từ Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm SIPRI. Trong khi đó, Campuchia gần như hoàn toàn phụ thuộc vào Bắc Kinh. Ông Tống nói thêm, không giống như Mỹ, Trung Quốc không áp đặt điều kiện về cách sử dụng vũ khí đã bán. Chúng tôi không can thiệp vào cách khách hàng triển khai trang thiết bị, đồng thời ám chỉ rằng Bắc Kinh sẽ tránh áp lực chính trị công khai lên Phnom Penh. Tại mặt trận Đông Âu, cuộc tấn công bằng máy bay không người lái của Ukraine đã nhắm vào trạm biến áp điện tại sân bay quân sự Kostchevskaya ở vùng Krasnodar, miền Nam nước Nga, trong đêm 24 đến 25 tháng 6 vừa qua, gây thiệt hại đáng kể cho cơ sở hạ tầng năng lượng tại căn cứ. Thông tin được tiết lộ bởi hãng tin độc lập Astra, trích các nguồn trong lực lượng khẩn cấp Nga. Theo báo cáo, cuộc tấn công đã phá hủy hệ thống điện cung cấp cho các hoạt động quân sự tại sân bay, nơi đặt các chiến đấu cơ Su-34, Su-25, Su-27 và MiG-29, vốn được sử dụng trong các đợt không kích vào vị trí của lực lượng Ukraine. Cuộc tấn công này là lần thứ 3 Ukraine nhắm vào sân bay Kostchevskaya trong vòng 14 tháng, phản ánh xu hướng chiến lược mới của Kiev, thay vì chỉ phá hủy máy bay. Ukraine đang tập trung vào việc làm tê liệt các cơ sở hạ tầng hỗ trợ hoạt động bay như nguồn điện, hệ thống hậu cần và bảo trì. Việc phá hủy trạm biến áp đồng nghĩa với việc các đơn vị Nga không thể tiếp nhiên liệu, bảo trì kỹ thuật hay kích hoạt các hệ thống phòng không tại sân bay. Một nguồn tin từ lực lượng khẩn cấp Nga cho biết, ít nhất một UAV đã xuyên thủng hàng rào an ninh và đâm thẳng vào hệ thống điện tại căn cứ. Không có báo cáo thương vong ngay lập tức, nhưng mức độ thiệt hại về hoạt động quân sự vẫn đang được đánh giá. Đây là lần tấn công thứ 3 vào sân bay Kostchevskaya kể từ tháng 4 năm 2024. Trong các lần trước, Ukraine đã gây thiệt hại cho nhiều máy bay và các cơ sở kỹ thuật tại căn cứ này. Tháng 5 năm 2024, Kiev từng tuyên bố đã phá hủy một máy bay Su-27 tại đây. Thưa quý vị, sân bay Kostchevskaya được coi là một trong những điểm trung chuyển quan trọng cho các chiến dịch không quân của Nga ở miền Nam Ukraine và khu vực Donbass. Việc làm gián đoạn hoạt động tại đây có thể ảnh hưởng đến khả năng yểm trợ không quân của Moscow trong thời gian tới.
Dù các đồng minh phương Tây vẫn đang tranh cãi về việc có nên cho phép Ukraine sử dụng vũ khí phương Tây để tấn công lãnh thổ Nga, Kiev đã đẩy mạnh chương trình tấn công bằng máy bay không người lái nội địa nhắm vào các mục tiêu chiến lược phía sau tiền tuyến. Cuộc tấn công tại Kharkivka diễn ra trong bối cảnh Ukraine tiếp tục đối mặt với áp lực từ chiến dịch tấn công mùa hè của Nga, trong khi vẫn thiếu hụt vũ khí phòng không và đạn dược ở một số khu vực. Crimea có thể sớm trở thành nơi thử nghiệm cho chương trình hợp tác cơ sở hạ tầng quy mô lớn giữa Trung Quốc và Nga, trong bối cảnh các doanh nghiệp Trung Quốc được cho là đang được mời tham gia xây dựng các dự án giao thông trọng điểm trên bán đảo này, theo thông tin từ cơ quan tình báo nước ngoài Ukraine. Nguồn tin tình báo cho biết người đứng đầu chính quyền thân Nga tại Crimea, Sergei Aksyonov, đã đồng ý với các thỏa thuận sơ bộ về việc hợp tác với Trung Quốc trong hai dự án chiến lược. Đầu tiên, phát triển cảng biển Kerch, vốn đang được Nga sử dụng tích cực cho hoạt động xuất khẩu hàng hóa xám, thuật ngữ chỉ các sản phẩm không minh bạch về nguồn gốc. Kế tiếp là cải tạo và mở rộng hạ tầng quanh hồ Donovlav, nơi đặt một căn cứ hải quân chủ chốt của Nga tại Biển Đen. Theo báo cáo, chính quyền Crimea đã mời các doanh nghiệp Trung Quốc đến khảo sát hiện trường, trong đó có Tập đoàn Kỹ thuật Xây dựng Nhà nước Trung Quốc CSCEC, một trong những nhà thầu cơ sở hạ tầng lớn nhất thế giới, từng tham gia các dự án đường sắt cao tốc và giao thông ở nhiều nước châu Á, châu Phi và châu Âu. Dự án được ước tính có tổng vốn đầu tư lên tới 10 tỷ đô la Mỹ, khiến giới quan sát cảnh báo đây có thể là bước đi đầu tiên trong việc hợp thức hóa sự hiện diện kinh tế và gián tiếp là địa chính trị của Trung Quốc tại các vùng lãnh thổ bị chiếm đóng của Ukraine. Mặc dù Bắc Kinh tiếp tục khẳng định lập trường trung lập và kêu gọi chấm dứt chiến sự tại Ukraine, các cơ quan tình báo phương Tây và Ukraine ngày càng công khai chỉ ra vai trò then chốt của Trung Quốc trong việc duy trì nền kinh tế chiến tranh của Nga. Ngoài việc cung cấp linh kiện lưỡng dụng dân sự và quân sự, Trung Quốc cũng được cho là có công dân chiến đấu trong hàng ngũ quân đội Nga tại Ukraine, dù Bắc Kinh chưa thừa nhận điều này. Nếu dự án cơ sở hạ tầng tại Crimea được tiến hành, đây sẽ là lần đầu tiên một doanh nghiệp Trung Quốc lớn tham gia trực tiếp vào phát triển tại vùng lãnh thổ bị chiếm đóng của Ukraine. Hành động có thể bị coi là vi phạm luật pháp quốc tế và làm tổn hại nghiêm trọng đến uy tín toàn cầu của Bắc Kinh. Trước nguy cơ bị tấn công, chính quyền thân Nga tại Crimea đã siết chặt an ninh. Tại thủ phủ Simferopol, đoàn xe của ông Aksyonov mới đây được phát hiện có trang bị hệ thống tác chiến điện tử, một dấu hiệu rõ ràng về lo ngại bị tấn công bằng drone FPV từ phía Ukraine. Bộ trưởng Văn hóa Nga Olga Lyubimova và người đồng cấp Triều Tiên Song Jong-kyo đã gặp nhau tại thủ đô Bình Nhưỡng để thúc đẩy hợp tác văn hóa song phương. Truyền thông nhà nước Triều Tiên đưa tin ngày 30 tháng 6. Cuộc gặp diễn ra hôm Chủ nhật 29 tháng 6 tại hội trường Masudae và được ghi lại trong một đoạn video do hãng thông tấn chính thức KCNA công bố. Theo KCNA, hai bộ trưởng đã thảo luận về việc tăng cường các chương trình trao đổi, đồng thời ký kết kế hoạch hợp tác văn hóa Nga-Triều giai đoạn 2025-2027. Văn kiện này được cho là sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho việc tổ chức các sự kiện nghệ thuật, trao đổi đoàn nghệ sĩ và hoạt động giáo dục văn hóa giữa hai nước trong 3 năm tới. Trên kênh Telegram cá nhân, bà Lyubimova cho biết một loạt các buổi hòa nhạc và bài giảng sẽ được tổ chức tại Bình Nhưỡng trong những ngày tới. Phái đoàn Nga bao gồm các nghệ sĩ đến từ dàn hợp xướng dân gian Pianisky và đoàn múa Chehov, hai đơn vị nghệ thuật truyền thống hàng đầu của Nga. Bộ trưởng Lyubimova nhấn mạnh rằng sự hợp tác văn hóa giữa Nga và Triều Tiên hiện nay đã đạt đỉnh cao chưa từng có, nhờ vào những thỏa thuận chiến lược giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un. Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh quan hệ giữa Moscow và Bình Nhưỡng đang được làm sâu sắc hơn trên nhiều lĩnh vực, từ quân sự, kinh tế cho đến ngoại giao và văn hóa, đặc biệt sau các chuyến thăm cấp cao giữa hai nguyên thủ trong năm qua. Thưa quý vị, dự luật trừng phạt Nga được xem là cứng rắn nhất từ trước đến nay sẽ chính thức được Thượng viện Mỹ đưa ra thảo luận từ ngày 7 tháng 7 tới. Thông tin được thượng nghị sĩ Lindsey Graham, một trong hai người thúc đẩy dự luật, xác nhận trong cuộc phỏng vấn với kênh truyền hình ABC. Dự luật có tên Đạo luật trừng phạt Nga năm 2025 nhằm siết chặt bao vây kinh tế đối với Moscow, đồng thời gây sức ép lên các nước tiếp tục mua năng lượng của Nga nhưng không hỗ trợ Ukraine. Một trong những điểm đáng chú ý nhất là đề xuất đánh thuế nhập khẩu ở mức 500% với hàng hóa đến từ các quốc gia mua dầu, khí đốt hoặc uranium của Nga mà không có hành động hỗ trợ Kiev. Ông Graham cho biết dự luật đã nhận được sự ủng hộ của 82 thượng nghị sĩ, con số đủ để vượt qua bất kỳ nguy cơ phủ quyết nào từ Tổng thống Donald Trump.
Đáng chú ý, ông cũng tiết lộ rằng trong một cuộc gặp riêng cuối tuần qua, chính ông Trump đã thúc giục đẩy nhanh tiến trình thông qua dự luật, dù quyền quyết định cuối cùng vẫn nằm trong tay Tổng thống. Nếu bạn mua năng lượng từ Nga mà không giúp đỡ Ukraine, thì hàng xuất khẩu sang Mỹ sẽ phải chịu mức thuế 500%. Điều này sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến các nền kinh tế như Trung Quốc và Ấn Độ, vốn đang tiêu thụ tới 70% lượng dầu mỏ xuất khẩu của Nga. Dự luật được đề xuất bởi ông Graham và thượng nghị sĩ Dân chủ Richard Blumenthal vào đầu tháng 4 với sự ủng hộ hiếm hoi từ cả hai đảng tại Quốc hội. Theo Reuters, văn kiện này đặt mục tiêu cô lập Nga ra khỏi hệ thống tài chính toàn cầu, làm suy yếu khả năng tài trợ chiến tranh của Moscow tại Ukraine. Ngoài các lệnh trừng phạt trực tiếp lên Nga, dự luật còn mở rộng trừng phạt thứ cấp đối với các quốc gia vẫn duy trì thương mại năng lượng với Nga mà không đến về phía Ukraine, bao gồm cả các nền kinh tế lớn như Trung Quốc, Ấn Độ, Brazil và thậm chí một số đồng minh của Mỹ như Nhật Bản, Hàn Quốc và các nước EU. Tuy nhiên, theo tờ The Washington Post, các biện pháp quá cứng rắn có thể kéo theo nguy cơ bùng phát chiến tranh thương mại toàn cầu, tác động ngược trở lại nền kinh tế Mỹ. Ngay cả Washington hiện vẫn nhập khẩu uranium từ Nga, chiếm khoảng 12% nguồn cung cho các lò phản ứng hạt nhân Mỹ trong năm 2023, bất chấp lệnh cấm có hiệu lực nhưng vẫn duy trì ngoại lệ đến năm 2028. Để giảm thiểu tác động lên các nước đồng minh, ông Graham cho biết dự luật sẽ miễn trừ trừng phạt cho những quốc gia có đóng góp quân sự hoặc viện trợ kinh tế cho Ukraine, đặc biệt là các thành viên NATO và Liên minh châu Âu. Nếu được thông qua, đây sẽ là gói trừng phạt toàn cầu có sức ảnh hưởng lớn chưa từng có, không chỉ nhắm trực tiếp vào Nga mà còn đặt ra bài toán lựa chọn chiến lược cho hàng loạt quốc gia đang có quan hệ thương mại năng lượng với Moscow. Thưa quý vị, cuộc chiến ngắn nhưng khốc liệt giữa Ấn Độ và Pakistan vào tháng 5 vừa qua đã thu hút sự chú ý đặc biệt của giới quốc phòng toàn cầu. Không chỉ bởi cường độ tấn công mà còn bởi việc Pakistan sử dụng hiệu quả một hệ thống chiến đấu hiện đại do Trung Quốc cung cấp, được gọi là mạng lưới giết người Q-Web. Giờ đây, các quan chức Lầu Năm Góc đã lên tiếng cảnh báo rằng Bắc Kinh đang tăng tốc phát triển và hoàn thiện mạng lưới này với mục tiêu rõ ràng, đó là chuẩn bị cho cuộc tấn công tiềm năng nhằm vào Đài Loan. Tại một phiên điều trần gần đây của Ủy ban Quân vụ Thượng viện Hoa Kỳ, Thứ trưởng Không quân Mỹ John Mank và Tư lệnh Hoạt động Không gian tướng James Stoneman đã bày tỏ quan ngại sâu sắc về mức độ tiến bộ quân sự của Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA, đặc biệt trong việc xây dựng một mạng lưới tiêu diệt đa miền. Khái niệm Q-Web đề cập đến việc tích hợp các cảm biến, nền tảng tấn công, vũ khí và chuỗi chỉ huy từ mặt đất, trên không, trên biển, không gian và mạng lưới mạng thành một hệ thống thống nhất, có khả năng ra quyết định gần như theo thời gian trực tiếp. Đây là bước phát triển vượt trội so với cấu trúc Q-chain truyền thống, vốn hoạt động theo chuỗi tuyến tính. Tướng Stoneman cảnh báo rằng BOA đang xây dựng một hệ sinh thái quân sự, có thể giảm chu kỳ phát hiện quyết định hành động xuống chỉ còn vài giây nhờ sự tích hợp tự động hóa giữa vệ tinh giám sát, cảm biến mặt đất và hệ thống tấn công. Ông nói, đây không còn là một mạng lưới cảm biến đơn thuần, đó là một cơ chế ra đòn gần như tức thì, đem lại lợi thế chết người trong mọi kịch bản xung đột. Các quan chức Mỹ cho biết Bắc Kinh hiện đang vận hành hơn 470 vệ tinh trinh sát, một con số đáng gờm hỗ trợ cho mạng lưới Q-Web của POA, khả năng mang đầu đạn hạt nhân tấn công toàn cầu. Các chuyên gia quốc phòng nhận định rằng hiệu quả của mô hình Q-Web đã được thể hiện rõ rệt trong cuộc xung đột giữa Pakistan và Ấn Độ. Trong vài ngày, Pakistan với sự hỗ trợ từ các nền tảng do Trung Quốc cung cấp đã nhanh chóng tích hợp dữ liệu từ UAV, radar và thông tin vệ tinh để dẫn đường cho tên lửa và pháo binh chính xác cao, gây thiệt hại nghiêm trọng cho các mục tiêu quân sự của Ấn Độ. Trong phiên điều trần, ông Mank nhấn mạnh rằng yêu cầu ngân sách quốc phòng Mỹ cho năm tài khóa tới đã ưu tiên khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương nhằm đối phó với mối đe dọa ngày càng tăng từ Trung Quốc. Ủy ban An ninh Nhà nước Belarus KGB hôm 29 tháng 6 tuyên bố đã đập tan âm mưu tấn công khủng bố quy mô lớn nhắm vào các cơ sở chiến lược trên toàn quốc, bao gồm nhà máy điện hạt nhân Belarus BelMBB tại Ostrovets. Vụ việc được phát hiện và xử lý trong khuôn khổ chiến dịch đặc biệt mang mật danh Harpoon kéo dài suốt 732 ngày. Theo đài truyền hình nhà nước ONT, chiến dịch đã kết thúc khi toàn bộ mạng lưới âm mưu bị bắt giữ, trong đó có các điều phối viên chính từ nước ngoài. KGB mô tả đây là một trong những chiến dịch phản khủng bố lớn nhất trong lịch sử hiện đại của Belarus. Nguồn tin từ ONT cho biết nhóm lên kế hoạch sử dụng máy bay không người lái UAV để tấn công nhiều cơ sở hạ tầng trọng yếu, trong đó BelMBB là mục tiêu trung tâm. Nhà máy này đã đi vào hoạt động thương mại từ năm 2023 và được xem là một biểu tượng quan trọng của năng lực hạt nhân dân sự Belarus. Chính quyền cáo buộc âm mưu nhằm gây bất ổn chính trị và phá hoại kinh tế đất nước.
Trong chiến dịch Harpoon, KGB cho biết đã vô hiệu hóa một mạng lưới bao gồm công dân Belarus và các lính đánh thuê nước ngoài. Một số thành viên bị cáo buộc có liên hệ với trung đoàn Kalinowski, nhóm bị Minsk liệt kê vào danh sách tổ chức khủng bố. Tờ Rodnia Niva tiết lộ rằng vào tháng 5 năm 2025, hai nghi phạm chủ chốt trong âm mưu khủng bố gồm Pavel Belzutin, được cho là người tổ chức trực tiếp, đã bị dẫn độ về Belarus nhờ sự phối hợp quốc tế. Việc bắt giữ họ đánh dấu cao trào trong chiến dịch kéo dài hơn 2 năm. Theo hãng thông tấn nhà nước Belta, KGB đã phát hiện các dấu hiệu chỉ ra nhóm này nhận tài trợ và chỉ đạo từ nước ngoài, trong đó có các quốc gia châu Âu. Các nghi phạm sử dụng nền tảng liên lạc mã hóa và vận hành thông qua các trung gian đặt tại Ba Lan và Litva. Ngoài nhà máy BNPP, danh sách mục tiêu được cho là bao gồm cả hạ tầng giao thông và năng lượng khác như đường ống dẫn khí, lưới điện quốc gia. UAV vũ trang được cho là đã được lắp ráp tại các quốc gia láng giềng và chuẩn bị triển khai từ các nền tảng di động nhằm tránh bị phát hiện. Thưa quý vị, sau nhiều năm căng thẳng liên quan đến việc xử lý nước thải hạt nhân từ nhà máy Fukushima, Trung Quốc sẽ dỡ bỏ một phần lệnh cấm nhập khẩu hải sản từ Nhật Bản. Thông báo được đưa ra vào ngày 29 tháng 6 bởi Tổng cục Hải quan Trung Quốc. Theo thông báo, Trung Quốc quyết định nối lại việc nhập khẩu có điều kiện đối với hải sản Nhật Bản sau khi các mẫu giám sát dài hạn từ nguồn nước nhiễm xạ tại Fukushima không cho thấy dấu hiệu bất thường. Tuy nhiên, lệnh cấm vẫn tiếp tục được duy trì đối với 10 trong tổng số 47 tỉnh của Nhật Bản, bao gồm cả Fukushima và Tokyo, nơi từng là tâm điểm của cuộc tranh cãi gay gắt giữa hai nước. Trung Quốc bắt đầu áp đặt lệnh cấm toàn diện đối với hải sản Nhật Bản vào năm 2023, khi Tokyo bắt đầu xả nước thải đã qua xử lý từ nhà máy hạt nhân Fukushima ra Thái Bình Dương. Động thái này tuy nhận được sự ủng hộ từ Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA, song vấp phải phản ứng gay gắt từ phía Trung Quốc, dẫn đến lệnh cấm nhập khẩu hải sản Nhật Bản. Thảm họa Fukushima xảy ra vào năm 2011 sau trận động đất và sóng thần lịch sử đã khiến 3 lò phản ứng tại nhà máy bị nóng chảy, dẫn đến cuộc khủng hoảng hạt nhân tồi tệ nhất trong lịch sử Nhật Bản. Theo phía Trung Quốc, các doanh nghiệp từng tạm ngừng hoạt động nhập khẩu sẽ phải đăng ký lại và tuân thủ quy trình kiểm soát nghiêm ngặt nếu muốn nối lại hoạt động. Quyết định dỡ bỏ một phần hạn chế được giới quan sát nhận định là tín hiệu tích cực trong việc cải thiện quan hệ song phương, vốn nhiều năm căng thẳng giữa hai nền kinh tế hàng đầu châu Á. Chuyển sang các tin tức an ninh đáng chú ý khác, một vụ phục kích chấn động bằng súng nhằm vào lực lượng cứu hỏa đang khống chế cháy rừng tại bang Idaho, miền Tây Bắc nước Mỹ, đã khiến ít nhất 2 người thiệt mạng. Theo xác nhận của cảnh sát trưởng hạt Kootenai, ông Robert Norris, vụ việc xảy ra vào hôm 29 tháng 6 khi lực lượng cứu hỏa đang làm nhiệm vụ tại sườn núi Canfield thuộc hạt Kootenai, khu vực nổi tiếng với các hoạt động cắm trại và đi bộ đường dài. Trong bối cảnh đám cháy hoành hành dữ dội, lực lượng thực thi pháp luật phải đối đầu với một hoặc nhiều tay súng chưa rõ danh tính. Theo thông báo mới nhất từ cảnh sát trưởng Norris, lực lượng chức năng đã tìm thấy một thi thể nam giới trên núi Canfield, nơi xảy ra cuộc phục kích. Một khẩu súng cũng được phát hiện gần đó. Phó Giám đốc FBI Dan Bongino mô tả vụ việc là cực kỳ nguy hiểm và FBI đã điều động lực lượng tới hiện trường để hỗ trợ chiến thuật và vận hành. Hình ảnh được NBC và đài truyền hình địa phương công bố cho thấy cột khói trắng dày đặc bốc lên từ khu rừng đồi núi. Trước đó, chỉ huy đội cứu hỏa địa phương, ông Pat Rowley chia sẻ, ông cảm thấy đau lòng trước vụ tấn công. Dù đám cháy vẫn chưa được kiểm soát, lệnh sơ tán chưa thể thực hiện, do khu vực bị phục kích khiến lực lượng không thể tiếp cận hiện trường chính xác. Ông Rowley xác nhận cả 2 trường hợp thiệt mạng trong vụ tấn công là nhân viên cứu hỏa. Giới chức đã yêu cầu người dân trú ẩn tại chỗ đến khi an ninh được thiết lập lại. Bạo lực súng đạn tiếp tục là vấn nạn nghiêm trọng ở Mỹ, nơi nhiều bang có luật kiểm soát súng lỏng lẻo. Theo tổ chức Gun Violence Archive, từ đầu năm đến nay đã ghi nhận gần 190 vụ nổ súng hàng loạt tại Mỹ. Thống đốc bang Idaho, ông Brad Little lên án đây là hành vi tấn công ghê tởm nhằm vào những người lính cứu hỏa dũng cảm, đồng thời bày tỏ nỗi đau sâu sắc trong bài đăng trên mạng xã hội. Hiện thông tin về nghi phạm chưa được công bố. Giới chức Mexico hôm Chủ nhật 29 tháng 6 cho biết đã bắt giữ 32 đối tượng bị cáo buộc là thành viên của một tổ chức tội phạm lớn chuyên đánh cắp nhiên liệu tại các bang miền Trung nước này, trong bối cảnh chính quyền đang tăng cường chiến dịch trấn áp nạn trộm nhiên liệu trên toàn quốc. Chiến dịch được tiến hành tại 3 bang Estado de Mexico, Hidalgo và Querétaro, những khu vực bị xem là tâm điểm của hoạt động trộm cắp nhiên liệu, hay còn gọi là Huachicoleo. Theo thông tin từ lực lượng an ninh, một số nghi phạm bị bắt giữ còn bị cáo buộc làm giả giấy tờ và thiết lập các mối liên hệ với quan chức địa phương để tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động bất hợp pháp. Trong quá trình triệt phá, nhà chức trách đã thu giữ gần 50 phương tiện,
bao gồm xe đầu kéo, container chứa nhiên liệu cùng với vũ khí, đạn dược, ma túy và nhiều vật dụng liên quan khác. Việc đánh cắp nhiên liệu đã trở thành một trong những thách thức lớn nhất đối với chính quyền Tổng thống Claudia Sheinbaum. Ước tính hoạt động này gây thiệt hại hàng tỷ peso mỗi năm cho nền kinh tế Mexico, đặc biệt là tập đoàn dầu khí quốc doanh Pemex. Chính phủ hiện đang siết chặt giám sát mạng lưới đường ống nhiên liệu, triển khai quân đội tại các điểm nóng và phối hợp chặt chẽ với các bang bị ảnh hưởng nhằm ngăn chặn và xử lý các băng nhóm có tổ chức hoạt động trong lĩnh vực này. Theo thông tin từ trang Independent của Anh, trận cháy rừng lớn hoành hành tại thành phố du lịch Izmir, Thổ Nhĩ Kỳ đã khiến sân bay quốc tế Adnan Menderes buộc phải tạm thời đóng cửa, hàng loạt chuyến bay bị hủy hoặc chuyển hướng. Thông báo từ nhà chức trách sân bay cho biết, từ 16 giờ ngày 29 tháng 6 theo giờ địa phương, mọi hoạt động cất và hạ cánh tại sân bay Adnan Menderes, trung tâm hàng không chính tại Izmir, đã phải tạm ngừng do ảnh hưởng của cháy rừng tại quận Gazimir và điều kiện thời tiết bất lợi, đặc biệt là gió mạnh. Trong thời gian gián đoạn, một số chuyến bay đến đã được chuyển hướng sang các sân bay lân cận. Đến khoảng 21 giờ 50 cùng ngày, sân bay chính thức mở lại đường băng với chuyến bay đầu tiên cất cánh thành công. Hoạt động bay đang dần được nối lại, tuy nhiên nhiều chuyến vẫn bị hoãn hàng giờ, thậm chí hàng chục giờ. Một chuyến bay đi London bị trễ tới 21 tiếng, trong khi một chuyến đi Dublin bị hủy hoàn toàn. Trên mạng xã hội, hình ảnh bầu trời thành phố Izmir rực đỏ, khói đen cuồn cuộn đang lan truyền mạnh mẽ, cho thấy mức độ nghiêm trọng của vụ cháy. Phát biểu trong buổi họp báo khẩn, thị trưởng Izmir, ông Simir Turgay cho biết đây là thời điểm đặc biệt khó khăn đối với thành phố. Nhiều đám cháy bùng phát đồng loạt tại các khu vực Menderes, Seferihisar và Gazimir. Đội cứu hỏa, xe bồn, máy móc hạng nặng và toàn bộ nhân lực đã được huy động tối đa để dập lửa. Thị trưởng Turgay nói thêm, phần lớn các vụ cháy rừng đều bắt nguồn từ yếu tố con người, qua đó kêu gọi người dân nâng cao cảnh giác, tránh mọi hành vi có thể gây hỏa hoạn, đặc biệt trong điều kiện thời tiết nắng nóng cực đoan. Tình trạng cháy rừng nghiêm trọng này xảy ra chỉ gần một năm sau loạt cháy rừng nghiêm trọng hồi tháng 8 năm ngoái, thời điểm Thổ Nhĩ Kỳ ghi nhận mức nhiệt kỷ lục 45,9 độ C tại khu vực Đông Nam. Trong bối cảnh Thổ Nhĩ Kỳ đang căng mình đối phó với hạn hán và nắng nóng, nhiều quốc gia châu Âu cũng được đặt trong tình trạng báo động cao trước đợt nắng nóng đầu tiên của mùa hè. Hy Lạp đang đối phó với cháy rừng trên đảo Chios, còn Pháp ban hành cảnh báo nguy cơ cháy lan rộng. Nhiệt độ tại nhiều khu vực dự báo sẽ vượt ngưỡng 42 độ C trong những ngày tới. Thưa quý vị, chính phủ Thái Lan mới đây đã phát đi cảnh báo y tế công cộng đối với bệnh tay chân miệng XFMD, một bệnh truyền nhiễm phổ biến ở trẻ nhỏ, trong bối cảnh số ca mắc đang gia tăng nhanh chóng khi mùa mưa bắt đầu. Phát biểu ngày 28 tháng 6, Phó Phát ngôn viên Chính phủ Anukul Prasanisak cho biết, Cục Kiểm soát Dịch bệnh DDC thuộc Bộ Y tế Công cộng đã ghi nhận sự gia tăng đáng kể các trường hợp XFMD trong những ngày gần đây, đặc biệt ở trẻ dưới 5 tuổi, nhóm đối tượng dễ bị tổn thương nhất. Ông Anukul nhấn mạnh rằng, thời tiết mát mẻ và độ ẩm cao trong mùa mưa là điều kiện thuận lợi cho virus gây bệnh tay chân miệng lan rộng. Ông nói, khi mùa mưa bắt đầu, độ ẩm tăng lên tạo điều kiện lý tưởng cho các bệnh truyền nhiễm lây lan, đặc biệt là ở trẻ nhỏ. Các triệu chứng thường gặp của bệnh bao gồm sốt, nổi ban đỏ và loét miệng. Mặc dù phần lớn các ca bệnh ở thể nhẹ, giới chức y tế vẫn khuyến cáo phụ huynh nên theo dõi sát tình trạng sức khỏe của con em mình, thực hiện vệ sinh cá nhân và môi trường nghiêm ngặt, đồng thời đưa trẻ đi khám khi có biểu hiện bất thường. Các trường mẫu giáo và tiểu học cũng được yêu cầu tăng cường các biện pháp phòng ngừa, bao gồm vệ sinh lớp học và dụng cụ học tập nhằm hạn chế nguy cơ bùng phát dịch trong cộng đồng. Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh Thế giới. Thay mặt những người thực hiện chương trình, xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo.